All right, thank you, Pastor. Good to be here in Vietnam this evening. Xin cảm ơn mục sư Vương, thật là tuyệt vời khi được ở cùng với tất cả ông bà anh chị em trong buổi tối ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh. And I bring you greetings from Singapore. Tôi xin gửi lời chào từ Singapore. And it's good to be here. And I'm sorry I'm wearing like grandma glasses today. Tôi rất là vui được ở đây ngày hôm nay, nhưng mà tôi xin lỗi là hôm nay tôi phải đeo một cái kính I'm lão. not a grandma. Nhưng mà tôi không phải là một cụ bà. The Pastor Shane, my husband, sends his greetings. He is in Brazil right now. Chồng của tôi, mục sư Shane, cũng gửi lời chào đến hết thảy anh chị em, và hiện tại thì chồng của tôi đang ở Brazil. Yeah, so we're going to look at this idea of screen-free parenting. Chúng ta sẽ hôm nay cùng bàn về đề tài đó là ba mẹ không la hét. How many of you have ever in your life screamed louder than you should have? Bao nhiêu người trong chúng ta đã phải từng la hét lớn hơn so với bình thường chúng ta làm? This must be Mr. Okay, very good. Anybody lying? What about the people online? How many of Mọi người ở you trên Zoom thì sao ạ? Đã có ai phải từng la hét với con mình hay chưa? Mình phải lớn scream tiếng. too loudly? All right. So, of course, this is a very interesting subject because sometimes, you know, we get so upset with our children that the only thing we can do is scream. Đây là một cái chủ đề rất là thú vị và thực sự rất là thiết thực, bởi vì là thỉnh thoảng chúng ta trở nên rất mất kiên nhẫn với con cái của chúng ta, và điều chúng ta có thể làm đó là hét lên thôi. And so we want to look at tonight, is there a better way to parent our children? Và ngày hôm nay chúng ta cùng nhìn xem có một cái cách nào khác tốt hơn để nuôi dạy con cái hay không. And is this the fault of the child, or is it the fault of the parent, or is it just life? Đây mình sẽ nhìn xem đây là lỗi của con hay lỗi của ba mẹ, hay chỉ đơn thuần đây là cuộc sống nó là như vậy. Because I don't know about you, when they're little babies, like these beautiful babies here, you cannot imagine that you will scream at them. Bởi vì chúng ta thật không thể nào tưởng tượng được, đúng không ạ? Nhìn các em bé nhỏ xíu ở đây rất là đáng yêu, không bao giờ trong cuộc đời chúng ta nghĩ rằng là chúng ta sẽ phải hét với con của mình như vậy. And yet you find yourself thinking, I want to chuck this child out the window, I want to run away, I'm going to scream, I might even murder them. Thỉnh thoảng chúng ta sẽ gặp một cái thách thức, đó là chúng ta không thể kiểm soát được, chúng ta muốn giống như là ôm con mình ra cửa sổ, hoặc là thậm chí là giống như là Because the emotions are so strong. bởi vì cái cảm xúc của chúng ta rất là mạnh And mẽ, it's so internally. bởi vì là trong nội tại chúng ta giống như là sôi sùng sục lên như vậy. Yeah, so we want to look at three main things tonight. Do đó là tối ngày hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào 3 điểm chính. We're going to look at understanding our parenting style. Chúng ta sẽ nhìn xem để nhận biết được phong cách làm nuôi dạy con của chúng ta là gì. Because some of us are in bad habits. Bởi vì một số người chúng ta có thói quen xấu. And of course it's not me. Dĩ nhiên không phải là tôi. And it's not you. Không phải là It's not any of these good people here. Không phải là những người tốt đang ngồi ở đây, đúng không? But sometimes we're in a bad habit. Nhưng mà thỉnh thoảng chúng ta có một cái thói quen xấu. And it's helpful to reflect a little bit about our parenting style. Và thật là tốt, rất là xứng đáng để chúng ta suy ngẫm lại cái phong cách nuôi dạy Then con we're của going mình. to remind ourselves about the V of love. Everyone give me a V. Và chúng ta sẽ cùng nhắc nhở bản thân lại về chữ V của tình yêu thương. Chữ V, mọi người có thể V để of love, yeah? chữ V của tình yêu. And then I want to look at some broad principles that will help us to lower the way we speak to our children. Và tôi sẽ cũng đề cập một số những cái nguyên tắc tổng quan để chúng ta có thể nói nhỏ giọng lại với con cái của chúng ta. Now, I used to be a school teacher 100 years ago. Cách đây 100 năm thì tôi đã là một giáo viên. And my principal once heard me yelling and screaming so loudly from my classroom. Oh, you did. I did, yes, I did. Và cô hiệu trưởng ở trong trường của tôi đã nghe tôi phải hét lên ở trong lớp học của mình rất là to tiếng. After school, he called me into his office. Đó là thầy hiệu trưởng, và sau giờ dạy thì là thầy phải gọi tôi vào văn phòng riêng. He said, Mrs. Comiskey, this is no way to teach. Và ông nói rằng là cô Comiskey ơi, chúng ta không dạy như vậy được. This is very unprofessional. Như vậy rất là không chuyên nghiệp. The parents do not send their children to school to be screamed at by you.
ba mẹ không có gửi con đến đây để bị cô la hét. He said you need to change your teaching style. Cô phải thay đổi phong cách dạy của mình thôi. Well, I was very offended. Tôi cảm thấy rất là bị tổn thương. I said, have you tried my class? They're crazy. Tôi hỏi thầy đó là thầy có thử dạy lớp của tôi chưa? Các con nó rất là quá đáng, rất là. He said the problem is not your class, is you. Và thầy nói là vấn đề không phải là lớp của cô mà là cô đó. And he said, I'm going to help you. I will show you how. Và thầy nói là tôi sẽ giúp đỡ cho cô, tôi sẽ chỉ cách cô làm như thế nào. And he said to me this. Và thầy đã nói với tôi điều này. You need to lower your voice. Bạn hãy hạ giọng xuống. Be quiet. Giữ yên lặng. And right in their face. Và nhìn vào mặt của chúng. And then you say, Và bạn nói, do it. làm đi. Just like that. Chỉ làm như vậy thôi. Do it. Làm đi. So I want you to try that, Mrs. Comiskey. Và tôi muốn cô thử cái cách mới này, cô Comiskey. I said, I don't know if I can do that. I like yelling. Đó là tôi không biết chắc là tôi có thể làm được như vậy không? Tôi I thích tried it. I went down. Và tôi đã thử. Tôi đi And xuống. right up to the child. Tôi đến ngay trước mặt đứa trẻ. As close as I could get. Đến thật gần mặt đứa trẻ. I said, Và tôi nói, do it. con làm đi. Thank you, Mama. And the mama did this. Đại dung đó phải ngủ rồi. And you know what? The children go, "Wow." Và những đứa học sinh của tôi cũng vậy, nó cũng phản ứng tương tự như vậy. Nó So there's things we can learn. All right? cho nên có những thứ chúng ta có thể học được. Does it mean that you will never yell or scream again? No. Chúng ta không có mặc định rằng là chúng ta sẽ không có la hét lại nữa. Không phải như vậy. If the car is coming Nếu như mà xe hơi nó chạy and đến your trước mặt, child is running on the road, và con của mình đang chạy trên đường, please don't be quiet. chúng ta đừng có yên lặng. Stop! Chúng ta phải hét lên, dừng lại, Right? phải không? Sometimes we need to use our voice. Thỉnh thoảng chúng ta phải dùng giọng nói của mình. Yeah? But Đúng we không? need to know when is the right time. Nhưng mà chúng ta phải biết khi nào là thời điểm phù hợp. Okay, everyone with me? Mọi người có Very good. Turn to your neighbor and say, hello, how are you? Bây giờ mình quay qua người bên trái bên phải và xin chào bạn. Say, I'm so glad you came tonight. I promise not to yell at you. Tôi rất vui vì các bạn đến đây và tôi hứa là sẽ không có hét lại. Alright, so we're going to look at the 4 parenting styles. Now we've looked at this before, but we're going to do it again briefly. Chúng ta sẽ cùng bàn về 4 cái phong cách nuôi dạy con. Chúng ta đã từng bàn về chủ đề này nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ nói lại. And so the first one is the sergeant major. Đầu tiên đó là ba mẹ độc tài. Can you remember? Các bạn có nhớ không? Ba mẹ độc The tài. sergeant major likes to be tough and strong and loud and authoritative and boom. Ba mẹ độc tài là những người rất là quyết đoán, rất là khẳng khái, rất là mong muốn là con cái phải vâng lời, phải nghe, phải làm theo mệnh The lệnh. sergeant major is very effective Những ba mẹ quân đội rất là hiệu quả until you get to teenagers. cho đến khi mà con của bạn đến tuổi thiếu niên. Yes, you may have a drink of water. Good girl for asking. So the sergeant major, the problem with him is that children can feel very much like they're not loved. Nhưng mà đối với lại những con cái có ba mẹ phong cách quân đội thì các con không cảm thấy được yêu So thương. why is my mother always barking orders at me? Why is my father yelling at me? Tại vì các con cứ nghĩ rằng là tại sao ba mẹ cứ quát tháo, cứ la hét vào mặt con hồi như vậy. And it can be very distressing for children that are very sensitive. Bởi vì cái điều này nó có thể làm cho con cái rất là căng thẳng, đặc biệt They với can cảm. feel very unloved. Các con có thể cảm thấy không có được yêu thương. Then we have the jellyfish. Rồi chúng ta lại có những ba mẹ rất là dễ dãi. Jellyfish is it's okay, darling. Don't worry, darling. It's okay, darling. Right? Ba mẹ dễ dãi là những người rất là dễ chịu, cái gì cũng được hết, không sao hết con, không sao đâu. And the jellyfish never gets anything done. Và các ba mẹ mà dễ dãi thì không có làm được việc gì hết. But sometimes when the jellyfish is tired of being nice, Nhưng mà khi mà các ba mẹ dễ dãi cảm thấy quá mệt mỏi, khi mà mình đã quá dễ chịu, they dễ get thương, angry inside. và They get angry inside, các ba mẹ dễ dãi sẽ cảm thấy rất là nóng giận ở bên trong. and they turn into the sergeant major. Và sau đó họ sẽ biến đổi thành những ba mẹ quân đội.
Okay, so the jelly, very good. You have to click along with me, yeah? All right, so we're on slide 4, in case you're Cảm wondering. ơn Tiến, mình đợi cái slide số 4 này nha. And then we have the absent or neglectful parent. Rồi sau đó phong cách thứ 3 đó là những ba mẹ thờ ơ. This is the parent that doesn't know what is going on Đây là những ba mẹ không biết chuyện gì đang xảy ra cả. because they're not paying attention. Bởi vì họ không có chú ý. They're not showing any interest. We're number 4. They're not showing any interest, they're not observing, they're just doing their thing and hoping that their children are doing the right thing. Họ cứ mãi mê làm những cái việc của mình, không có tập trung vào con cái và hy vọng là con của mình sẽ ổn. So the neglectful parent is very sad because the child doesn't know, is my parent interested or not interested? Và đối với trường hợp mà ba mẹ thờ ơ như vậy thì rất là đáng buồn, bởi vì con cái không có biết là ba mẹ có quan tâm hay không, ba mẹ có And thực the sự không quan tâm hay là neglectful quan tâm. parent is often not really paying enough attention, and the child can become a liar or deceitful or even do things that the parent can't imagine. Và các con cái của ba mẹ dễ dãi thì ba mẹ thờ ơ thì có thể trở nên là những đứa trẻ nói dối, nói những cái điều không có thật, và nói những cái điều mà ba mẹ không thể tưởng tượng được. So the sergeant major, the jellyfish, and the neglectful parent are bad or poor parenting styles. Cho nên 3 phong cách mà chúng ta vừa nói qua đó là bố mẹ quân đội, bố mẹ dễ dãi và bố mẹ thờ ơ là không có tốt, là những phong cách. I'm not going to embarrass any of you. Tôi sẽ không có làm cho anh chị em bị I xấu will hổ tell you đâu. about me. Nhưng mà tôi sẽ nói về chính bản thân của mình. I'm a sergeant major. Tôi là thuộc tuýp người mẹ quân đội. And I'm too harsh sometimes. Và tôi thỉnh thoảng là rất là khó khăn. And I like my house to be organized. Tôi muốn nhà cửa lúc nào phải ngay ngắn, trật tự. And sometimes I give my child too much instructions and too strong emotion. Thỉnh thoảng là tôi cho con của mình quá nhiều những cái sự chỉ dẫn và quá nhiều cái cảm xúc với con. So I need to calm down a little bit. Cho nên là tôi cần phải bình tĩnh, điềm tĩnh lại một chút. Some of you are like me. Một số ba mẹ ở đây giống tôi đúng không? You need to calm down. Phải bình tĩnh lại nha. Some of you are not like me at all. Một số người trong các bạn thì lại không giống And you tôi. are too nice. Các bạn quá dễ thương. And then you finally get so upset because you've been too nice that you explode like a volcano. Và bởi vì cái hậu quả của việc quá dễ thương rồi thỉnh thoảng là bạn lại bùng nổ như một cái núi lửa vậy. And so your child is not sure, is mommy going to be a peaceful river today or a volcano? Cho nên con bạn thỉnh thoảng không biết là hôm nay mẹ sẽ là một dòng sông êm đềm hay là sẽ là một cái núi lửa bùng nổ. And some of you just hope that your wife will sort out the children and you just go and look at your phone and do whatever. Một số người ở trong đây chắc là những ông bố thờ ơ thì có thể là cứ kỳ vọng là vợ giải quyết hết việc này đi rồi nó đi coi điện thoại thôi. None of these styles are good. Không có cách nào trong 3 cách trên là tốt. So what we want is the backbone style, Và cái mà chúng ta đang hướng đến, phong cách chúng ta hướng đến đó là bố mẹ cương quyết, which we call the backbone or the coach. mà chúng ta hay gọi là bố mẹ giống như là người chỉ dẫn. Now there are 3 words you must remember. Có 3 từ mà hôm nay các bạn phải If you nhớ. want to stop screaming, Nếu mà các bạn muốn dừng cái việc la hét lại, and you want to get some obedience, và các bạn muốn thấy con mình có chút sự vâng some lời, compliance, một số bạn hợp tác have your household running smoothly, để cho nhà cửa mọi thứ nó you ổn need định, to remember these 3 words. thì các bạn phải nhớ 3 từ này. The first one is firm. Chữ đầu tiên đó là chắc chắn. Means I'm not harsh, but neither am I a jellyfish. I'm firm. Nghĩa là chúng ta không có quá cứng nhắc, chúng ta cũng không có quá dễ dãi, nhưng mà chúng ta phải chắc Like chắn. my backbone. Giống như là cái cột sống của chúng ta vậy. It's flexible. Nó rất là linh hoạt. It's not straight like a broomstick. Nó không có thẳng đứng như cây chổi như vậy. I can bend. Chúng ta có thể uốn cong, có thể. But it's holding my body together. Nhưng mà cái cột sống của chúng ta lại giữ cho cơ thể của chúng ta Right, so firm. vững chắc, cho nên trước tiên đó là phải chắc chắn. The second word is fair. Từ thứ hai mà chúng ta cần phải nhớ đó là công bằng. Are you being fair or are you being unfair or unreasonable? Các bạn có đang công bằng, có đang công bằng hay là có đang bất hợp lý hay không? I'm having a look at all the questions here. Tôi đã nhìn xem những câu hỏi mà các And bạn gửi someone đến. said, what happens if my child keeps spilling water? Có phụ huynh hỏi là bây giờ con nó cứ làm đổ nước tùm lum thì sao?
if your child is 2 years old, they're going to spill a lot of things. Nếu như mà con của bạn 2 tuổi thì chắc chắn nó sẽ làm đổ nhiều thứ lắm. They may spill things until they're 12 years old. Nó sẽ làm đổ nhiều thứ cho đến khi nó 12 tuổi. Prepare yourself. Phải tự chuẩn bị bản thân nha các phụ huynh. This is children. Đây là con trẻ. When they eat their food, khi mà các con ăn uống, most of it goes on the floor. Phần lớn thì sẽ rớt xuống đất. So don't be unfair and say, why so much mess? Cho nên là chúng ta đừng có bất công mà nói là sao mà ăn uống lộn xộn vậy. The children, các con cái, they make a mess. Nó sẽ làm lộn xộn. So are you being fair or unfair? Cho nên là các bạn đang công bằng hay là không công bằng Are you vậy? being reasonable or unreasonable? Các bạn có hợp lý hay là bất hợp This lý? is a good question to ask. Đây là một câu hỏi tốt để tự hỏi bản Now, thân. my daughter is 14. Con gái tôi 14 tuổi. If she's still spilling water, nếu như mà con vẫn cứ làm đổ nước lung tung, eating her food, vứt đồ ăn uống, then I have to say, hey, thì tôi phải nói là nè con, you're 14. con 14 tuổi rồi. Hello, Nè con, what's going on? chuyện gì xảy ra vậy? But if it's this age or this age, Nhưng mà nếu mà bé cỡ tuổi này thôi, then I need to be reasonable. thì tôi phải thực sự hợp lý. Am I being fair or unfair? Tôi có công bằng với con không hay là không công bằng? And you might say, well, I've told them 1,000 times. Các bạn có thể nói là nhưng mà tôi đã nói với con của mình cả 1000 lần rồi. But sometimes they don't have the motor skill to hold the glass of water, or you filled it too full. Nhưng mà các con chưa có cái kỹ năng vận động để mà cầm một chắc chắn hoặc là cái ly mà chúng ta rót nước cho nó quá đầy. Yeah. So if you fill it right to the top, right? Cho nên nếu mà chúng ta rót nước cho con quá đầy rồi nó rung như thế này nó So fair. phải công bằng. Is this a fair expectation? Phải có một cái sự kỳ vọng công bằng. One of the mums wrote in and said, my 2-year-old doesn't stand still and I chase her around the house after the bath. Có một người mẹ ghi câu hỏi cho tôi là con của tôi 2 tuổi và nó cứ chạy vòng nhà sau khi tắm không có cho tôi mặc đồ. 2-year-olds like to run. 2 tuổi các con rất thích chạy. 2-year-olds like to be chased. 2 tuổi các con rất là thích được rượt đuổi. 2-year-olds don't want to stand still. Các con 2 tuổi không có muốn đứng yên đâu. So you might have to play with them first. Cho nên có thể là chúng ta phải chơi với chúng trước. And then say, okay, new game, stand still for 10 seconds and dry them. Okay, done. Rồi sau đó là chúng ta phải chơi với các con và nói là bây giờ trò chơi mới, đứng yên 10 giây thôi. Sau đó mình mặc đồ thật là lẹ. Yeah, because if you're gonna, dry every toe, dry every toenail, dry every finger, you're for sure gonna end up yelling. For sure. Tại vì nếu mà chúng ta cứ cố gắng là lau chùi từng cái ngón chân, từng cái ngón chân thật là khô thì so you have to think, sẽ phải hét thôi. is this reasonable? Cho nên chúng ta phải suy nghĩ là cái điều chúng ta làm hợp lý không hay là không hợp lý. Now, how many of you are church people? Bao nhiêu người ở đây đi nhà thờ ạ? Yeah. Now, church is very interesting. You want them to be quiet, right? Đi nhà thờ rất là thú vị đúng không? Đến lúc này chúng ta cũng muốn con phải im lặng. Im lặng. Is it reasonable or fair to ask a 4-year-old to be quiet for 2 hours? Có công bằng khi chúng ta yêu cầu các con trẻ 4 tuổi phải yên lặng trong 2 tiếng đồng hồ không? Maybe not. Chắc là không đúng không? Maybe not. Alright, so you've got to think about the age and the stage. Cho nên chúng ta phải suy nghĩ về cái lứa tuổi và cái giai đoạn. So we want firm like the backbone. Chúng ta muốn là chúng ta phải vững chắc như là cái cột sống vậy. Chúng ta phải công bằng. And the last one is friendly. Và điều cuối cùng đó là phải thân thiện. Some of you are very scary. Một số chúng ta rất là đáng sợ. I'm frightened. I get frightened looking at you. Tôi cảm thấy sợ khi nhìn các bạn. But you can say what you need to say in a friendly way. Nhưng mà chúng ta có thể nói cái điều chúng ta cần nói một cách thân thiện. My husband is the best at this. Chồng của tôi là rất là giỏi về cái cảnh này. He is like being married to Jesus. Giống như là chồng của tôi là được. The man is the king of friendly. Là cái người vô cùng thân thiện. He will say to my daughter, "Hey Anna, make your bed. It's a mess." Chồng tôi sẽ nói là hey Anna, dọn giường đi con, nó lộn xộn quá. And I'll say, "Make your bed. It's a mess." Rồi dọn giường liền, dọn ngay. Which one do you think she's going to obey? Bạn nghĩ là con của tôi sẽ vâng lời ai, ba hay mẹ? Daddy. Ba đó. She looked at me like,
make me. Right? The defiance, yeah? Con gái thì sẽ nhìn tôi nói giống như là rất là nổi loạn, rất là. For daddy, she goes, okay. Còn khi mà ba nói thì sẽ là dạ con đi làm liền. The Bible puts it this way: a gentle word turns away wrath. Lời Kinh Thánh nói rằng là một cái lời đáp nhẹ nhàng thì sẽ cất đi cái cơn thịnh nộ. My words are not gentle. Lời của tôi không có dịu nhàng. They're not friendly. Không có thân thiện. And instead of making the anger go away from the child, it creates anger in her. Và thay vì là để cho cái cơn giận nó được nguôi đi thì nó lại khiến cho con của tôi lại nổi giận. So we want to think about being firm, fair and friendly. Cho nên chúng ta phải nhớ, chúng ta suy ngẫm làm sao chúng ta chắc chắn, thân thiện và So ask yourself, am I firm? Chúng ta phải tự hỏi là chúng ta có chắc chắn không? Am I clear in my expectation? Chúng ta có rõ ràng trong cái sự kỳ vọng của mình không? Yeah. Am I fair? Is this a reasonable expectation? Chúng ta có hợp lý không? Cái sự kỳ vọng chúng ta có thỏa đáng không? And am I saying it in a kind, friendly, pleasant way? Và chúng ta có đang nói cái mệnh lệnh, cái điều của mình mong muốn một cách thân thiện hay không? And this is the parent that is able to self-regulate and manage their own emotions. Chúng ta mong muốn trở thành những cha mẹ có thể điều tiết cảm xúc của mình tốt. The voice is calm. Giọng nói của chúng ta điềm tĩnh. The voice is steady. Ổn định. And preferably a little lower. Và tốt hơn hết là nói nhỏ nhỏ tiếng thôi. Do it. Làm nha. Just like that. But when you're all steamed up inside, khi mà chúng ta cứ trộn rộn sôi sục ở bên trong lòng của mình, very hard. It goes out your head. Thì nó rất là khó, tại vì mọi thứ là bùng nổ ở đầu của mình rồi. Think about these things beforehand. Cho nên chúng ta phải suy nghĩ về tất cả những điều này So trước. in our house, trong nhà của chúng tôi, getting up in the morning and getting to school on time was a scream zone. Khi mà dậy vào buổi sáng và chuẩn bị để đi đến trường á, là cái giai đoạn là la hét. Rất là nhiều cái sự la hét. Hurry up, get going, you're gonna miss the bus. Have you eaten? What have you made your bed? Cứ là every morning. Mỗi buổi sáng là cứ dậy nhanh lên, đã răng chưa, rửa mặt chưa, dọn giường chưa, ăn sáng chưa, lẹ lên, trễ giờ rồi, nhanh lên. So my husband said enough. Chồng tôi nói là đủ rồi. I don't want to live like this. Anh không muốn sống như vậy nữa. We have to redo the morning routine. Chúng ta phải thiết lập lại những cái quy trình vào buổi sáng. It didn't matter if we woke our child up 3 hours early, she was still late. Bởi vì nếu như mà chúng ta đánh thức con dậy 3 tiếng trước đó thì I don't really understand how, but we were. Tôi cũng không hiểu là chúng tôi đã làm thế nào, nhưng mà chúng tôi đã thay đổi. We're going to look again now at the V of love, and I'll tell you how we solve that problem. Bây giờ chúng ta sẽ học về cái nguyên tắc chữ V của tình yêu thương, và tôi sẽ nói chi tiết về cách chúng tôi đã làm And như the thế nào. V of love I've shown you before, but we're going to look at it again. Next slide, thank you. Slide tiếp theo Tiến. So you can see here, if you can read it, is that this idea is the V is the parental limits. All right, we've looked at this before. Chúng ta đã học cái chủ đề này rồi, chúng ta đã học cái nguyên tắc này rồi. Chữ V này là những cái giới hạn của So that's the firm part. Đó là cái phần chắc chắn, cái phần mà vững chãi. What is the boundary? Đâu là những cái giới hạn? What is the non-negotiable? Đâu là những chỗ mà không thương lượng được? What is the limit? Đâu là những cái giới hạn? So with us in the morning, the boundary is you have to go to school on time. Đối với chúng tôi, cái giới hạn và trong cái quy trình buổi sáng là phải đi học đúng giờ. That one is non-negotiable. Cái đó không thương lượng được. It's fixed. Phải cố định như vậy. It's firm. Phải chắc chắn như vậy. But in between is choices and consequences. Nhưng mà ở giữa đó là những cái sự lựa chọn và những cái hậu quả của nó. And the idea is when they're younger, the V is tighter. Và cái vấn đề là khi mà các con chúng ta còn nhỏ thì cái chữ V nó sẽ nhỏ lại. And as they get older, you open up the V more and give them more choice. Và khi các con càng lớn hơn thì chúng ta sẽ mở rộng cái chữ V ra và cho các con lựa Because chọn. older children don't like being told what to do every moment of the day. Bởi vì các con trẻ lớn tuổi hơn thì không có thích bị nói bảo là phải làm cái gì mỗi giây phút. If you have a teenager or a preteen, you will know what I'm talking about. Nếu mà các ba mẹ ở đây có con vào tuổi vị thành niên chuẩn bị bước vào tuổi How teen, many of sẽ you with hiểu câu children nói như thế over nào. 10 years old? Ở đây có ai có con trên 10 tuổi không ạ? Anyone? Yeah, you know what I'm Trên 10 talking tuổi. about. They're starting to get right?
Đó là lúc mà các con cứ cảm thấy là bắt đầu dùng nhằn Mom, I know. Cứ nói là mẹ con biết rồi. But still late for school. Nhưng mà vẫn đi học trễ đúng không? Right? So, and as they get older, that feeling of wanting to be an individual gets stronger and the defiance gets higher. Đó là lúc mà các con cứ muốn tự lập, muốn trưởng thành và giống như cái sự nổi loạn thì nó lại càng cao hơn nữa cái mức độ. So the V of love reminds us as they get older to move the dimensions out a little bit further. Và cái chữ V của tình yêu sẽ nhắc chúng ta đó là khi các con càng lớn chúng ta phải mở rộng cái chữ V, And to give them lựa a chọn cho bit các more con, choice and a bit more consequence. phải cho các con thêm lựa chọn và những cái hậu quả. Alright, so the V of love is about choices. Cho nên cái chữ V của tình yêu đó là những cái sự lựa chọn khác nhau. It's about responsibilities. Là những trách nhiệm khác nhau. It's about enforcement. Là cái việc chúng ta phải củng cố. It's about natural consequences. Là những cái hệ quả tự nhiên phải có. And it's about keeping calm. Chúng ta phải điềm tĩnh. And not nagging. Là không có cứ nhằn con của chúng ta hoài. So, let me go back to our breakfast morning routine problem. Rồi tôi sẽ kể lại cái vấn đề vào buổi sáng của gia đình tôi. So, we have to leave the house by 7 a.m. Chúng tôi phải rời nhà lúc 7 giờ sáng. My daughter would like to wake up at 6:55. Con gái tôi muốn dậy lúc 6 giờ 55 phút. How many of you know that's a bad idea? Bao nhiêu các bạn biết đây là một cái điều không tốt? Right? That gives you how long? 5 minutes to get ready. Làm sao mà có 5 phút để chuẩn bị Do sẵn sàng you được? think my child can be ready in 5 minutes? Các bạn nghĩ là con tôi có sẵn sàng trong 5 phút được không? No chance. Không bao giờ, không thể nào. Mother knows. Mẹ biết mà. My child says, I can. Con của tôi là được chứ, con làm được chứ. So I say, okay, we try la. Tôi nói là được, rồi con thử đi. Fail. Thất bại. Late to school. Trễ học. Get a detention. Bị trừ điểm. Natural consequence. Đó là hậu quả tự nhiên con phải có. Mother embarrassed. Mẹ xấu hổ quá. So embarrassing. Thật là xấu hổ quá. A child learns. Nhưng mà đứa con chúng ta học được. I made the wrong choice. Mình đã đưa ra một cái lựa chọn sai rồi. I cannot get ready in 5 minutes. Mình sẽ không thể nào chuẩn bị sẵn sàng trong 5 phút So được. we suggested a time, 6 o'clock. Cho nên chúng tôi đã đề xuất một cái thời gian khác là 6 giờ sáng. So early, I cannot. Sớm quá à, con không dậy được. So I said, well, the V of love is that you must be up before 6:30. Cho nên là áp dụng cái chữ V đúng không? Tôi nói là con sẽ phải dậy trước 6 giờ rưỡi. Firm and non-negotiable. Chúng ta phải chắc chắn, không có thương lượng được. We would prefer 6 a.m. Chúng tôi thì muốn 6 giờ sáng. You say 6:15. Rồi con nói là 6 giờ 15. Okay, your choice. Rồi đó lựa chọn của con. But you must be awake and in your uniform before 6:30. That's the firm boundary. Nhưng mà con phải tỉnh và phải mặc quần áo xong, đồng phục xong hết trước 6 giờ rưỡi. Đó là cái biên giới, cái giới hạn chắc chắn không thay đổi. So how many know that she woke up at 6:29? Bao nhiêu người đoán được là con gái của chúng tôi thức dậy lúc 6 giờ 29 phút? Yeah. Some children want to go right to the edge. Một số đứa trẻ cứ muốn là phải bám sát cái And some like to poke their toes over the edge. Và một số đứa thì lại muốn vượt giới hạn luôn. And you feel like going, Và một số bạn nói, from the edge. Kéo con lại. But they go Nhưng mà con cứ đi tới. to the edge. It's okay. Không sao cả. They're still within the V. Miễn là nó vẫn còn Stay nằm ở trong calm. cái chữ V. Bình tĩnh, phải hết sức bình tĩnh. What happens if they don't? Điều gì xảy ra nếu như mà They con go right over and fall off. It's 6:45 and they're still not awake. và nó cứ đi vượt giới hạn là 6 giờ 45 vẫn chưa You thức. have to wake them. Bạn phải đánh thức con dậy. You have to discipline them. Phải kỷ luật con. You have to stay calm. Bạn phải bình tĩnh. You say it very nicely. Phải nói rất là dễ thương. Darling, Con yêu. you're in trouble. Con gặp rắc rối rồi. I'm taking your handphone for the day. Mẹ sẽ cất điện thoại của con ngày hôm nay. I warned you. Mẹ cảnh báo con I rồi. explained to you. Mẹ đã giải thích cho con. We tried your way. Và chúng ta thử cách của This is con. not acceptable. Cái này không chấp nhận được. Hand over the handphone. Đưa điện thoại đây. Then they manifest. Rồi con nó sẽ bắt đầu lộn xộn lên. It's fair.
Đó là công bằng. I already told you the consequence. Mẹ đã nói với con họ hệ I quả. explained to you. Mẹ đã giải thích. Now I stay firm. Bây giờ là mẹ sẽ phải And I vững stay vàng. friendly. Và mẹ nói cái đó rất là And my thân child is thiện. very unhappy Và con của tôi rất là không có vui. for one day. Hết một ngày. Next day, Và ngày hôm sau 6:30, bright-eyed and bushy-tailed. Hi, Mom. Good morning. ngày hôm sau là 6 giờ rưỡi I sáng said, thôi. good job, baby. Let's go. Chu mặc quần áo đồng phục mẹ ơi. Chào buổi sáng. Your children are not stupid. Con của chúng ta không có ngốc đâu. Once you hold the line once, Khi mà chúng ta vững vàng với những cái giới hạn, maybe twice if they're a very strong-willed child, có thể là phải đến lần thứ hai đối với những đứa trẻ cứng đầu hơn. they will soon realize, oh, my mom is serious. Thì các con sẽ sớm nhận ra là mẹ Actually, chúng ta I nghiêm túc don't đó. want to go all day without my hand phone. Mình không muốn là phải có thêm một ngày nữa không có điện thoại. I think I'll just get up before 6:30. Thôi mình cứ dậy sớm trước 6 rưỡi đi. Now, this is for older children. They can manage. Đây là những đứa trẻ lớn tuổi They hơn know. thôi. Nó có But thể you've xử got lý to được, nó walk biết. through that process with them. Nhưng mà chúng ta phải trải qua cả cái hành trình như vậy với No con. shouting, no nagging. Không có la hét, không có So nhằn nhị we con. have transformed our mornings. Cho nên chúng tôi đã biến đổi cái buổi sáng của chúng They are tôi. calm. Chúng bình tĩnh hơn, And nobody shouts anymore. không có ai phải la hét nữa. And she gets to school on time. Và con cái thì đi học đúng giờ. But I have friends. Nhưng mà tôi có những người bạn They're still shouting. vẫn còn phải la hét, They're still late. vẫn còn bị trễ giờ And everybody's unhappy. và không ai vui vẻ So hết. we have to do these things a better way, yeah? Cho nên chúng ta phải lựa chọn cách tốt So hơn để làm. think about the V of love. What are some of the choices you would allow your child to make? Cho nên chúng ta phải suy nghĩ về cái chữ V của tình yêu thương. Đâu là những lựa chọn chúng ta cho What are some of the consequences you're comfortable in allowing to happen? đâu là những cái hệ quả mà chúng ta cảm thấy ổn để cho con And có phải chịu work through with them và phải thực hiện những cái điều này với con của what chúng ta. what your expectations are. Cái sự kỳ vọng của chúng ta là gì? Now some of you are saying, yeah, but it doesn't work, it doesn't work, it doesn't work. Nhưng mà một số người thì trong anh chị em sẽ nói là ôi không có hiệu quả, nó không được đâu, It là không does. được. Chắc chắn là sẽ được. But it takes time. Nhưng mà nó cần nhiều thời gian. You have to retrain you Bạn phải tự huấn luyện lại bản thân của mình and you have to retrain them. và bạn phải huấn luyện con của mình nữa. And you cannot solve every problem in a family in 1 or 2 days. Và chúng ta không thể giải quyết hết tất cả những vấn đề trong gia đình của mình chỉ trong 1-2 So ngày. for us, we just decided of all the issues, the breakfast routine was the one that was creating the most anger in the household. Cho nên chúng ta phải lựa chọn như gia đình của chúng tôi thấy rằng là cái việc mà vào buổi sáng, những cái quy trình buổi sáng đó là cái điều mà gây ra nhiều cái sự bực bội, khó chịu nhất. Chúng tôi phải giải quyết nó. So we close one eye to the other problems. Cho nên là chúng tôi nhắm mắt mở cho những cái vấn đề khác. And we close the other eye and just peep out a little bit at the other problems. Và cũng cái mắt kia cũng hé We decided for và quyết one định là month trong 1 tháng we just work on the breakfast issue. chỉ tập trung vào việc giải quyết cái việc là quy trình buổi sáng phải ổn cho con. Because that one was creating a lot of stress and a lot of anger and a lot of unhappiness in the house. Bởi vì cái điều đó là làm cho gây ra rất là nhiều sự lộn xộn, khó chịu trong gia đình. In that month, did I ever yell at my child? Yes, I did. Trong tháng đó thì tôi có phải có hét con của tôi hay không? Tôi có. Because I'm not Jesus. Bởi vì tôi không phải là Chúa Giêsu. And sometimes I forget. Và tôi hay quên. But I'm trying to regulate myself as well as train her. Nhưng mà tôi cố gắng để tự điều chỉnh bản thân của mình và huấn luyện con của mình. So sometimes I have to go into my room and go, Cho nên thỉnh thoảng là tôi phải tự đi vô phòng là darling, xong rồi quay ra, con yêu. right? Or sometimes I have to say to my husband, I can't do this, your turn. Hoặc là tôi phải nói với chồng là em không làm được, tới phiên anh đó. And sometimes, you know, that's okay. Thỉnh thoảng như vậy cũng ổn thôi. It's okay, Không because sao cả. you're not perfect people. Vì chúng ta không phải là những người hoàn hảo. And sometimes my voice will get a little bit high. Và thỉnh thoảng là giọng của tôi lại cao lên một chút. And I can hear it going up. Sorry. I can hear it going up. Tôi có thể nghe được giọng của mình đang lên cao dần. And I told myself I better come down. Và tôi tự nói là bây giờ phải hạ giọng xuống. And then my child's looking at me like, are you okay? Con của tôi thì nhìn tôi là mẹ ổn không vậy? I say, yes, I'm very okay. Và tôi nói là
ổn, mẹ ổn. Alright, so you understand what I'm trying to show you? It's about changing ourselves. Các ba mẹ hiểu chưa ạ? Điều mà tôi đang nói đó là chính chúng ta tự thay đổi bản thân And mình then trước. looking at the situation in our family and saying, what could we do better? Và chúng ta nhìn vào những tình huống trong gia đình và tự hỏi là cái điều gì có thể làm tốt hơn. Now let's go on and look at discipline. Chúng ta sẽ đi qua khía cạnh tiếp theo, đó là cái sự kỷ luật. Because a lot of what we're talking about involves discipline. Vì rất nhiều điều chúng ta nói là liên quan đến việc kỷ luật. And what I'm reading when I read some of the questions is, if I don't shout, nothing will happen. Tôi đọc những câu hỏi của các ba mẹ gửi về và nói rằng là nếu như mà mình không có hét lên, không có cái gì thay đổi. If I don't show my emotion or raise my voice, the child will not take me seriously. Nếu như mà mình không có lớn tiếng hoặc là không có nghiêm túc thì con không thay đổi. But actually, our child should take us seriously because one, we're their parent. Nhưng mà vấn đề là con của chúng ta phải nghiêm túc bởi vì chúng ta là ba mẹ của And chúng. because there's a clear discipline procedure that they understand. Và phải có một cái quy trình kỷ luật rõ ràng mà con có thể hiểu được. So I want to talk about discipline. Cho nên tôi sẽ nói về vấn đề kỷ luật. And I realize it's a very touchy subject. Và tôi biết rằng đây là một chủ đề khá là nhạy cảm. So let me talk first, then we can discuss a bit, okay? Cho nên là cho phép tôi nói trước rồi sau đó chúng ta sẽ cùng thảo luận. So the first thing is discipline is to prepare our children for life. Kỷ luật đó là chuẩn bị con cái chúng ta cho cuộc sống. It's not to make our life easier. Không phải là làm cho cuộc đời chúng ta dễ chịu thoải mái hơn. Sometimes when I read the questions from the parents, I see that everyone just wants obedience and a quiet life. Khi mà tôi đọc các câu hỏi thì tôi cảm giác là các ba mẹ muốn là phải vâng lời và có một đời sống hiên ả. Just do what I say and don't create problem. Cứ làm theo lời của ba mẹ thôi, đừng có tạo ra vấn đề gì hết. But remember, discipline is to train our children on what to do, how to behave and how to live a good life. Nhưng mà kỷ luật đó là huấn luyện con cái chúng ta làm sao để nó sẵn sàng cho cuộc sống, làm sao để nó có thể cư xử đúng đắn. And sometimes it's going to be inconvenient for you in that training process. Và nhiều lúc nó sẽ trở nên rất bất tiện cho chúng ta trong quá trình huấn luyện con cái. So you have to understand that. Cho nên chúng ta phải hiểu điều này trước. If you want a quiet life, nếu mà chúng ta muốn có một cái đời sống yên ả, don't have children. Đừng có con cái. Yeah. But you already have, so too late. Nhưng mà các bạn đã có con cái rồi, trễ quá rồi. So you know, that's why people get dogs and cats. Đó là lý do tại sao nhiều người lại nuôi chó và mèo. They have a fur baby. Họ có những cái em bé lông mềm. And they just put the dog in the crate. And lock the gate. Chỉ cần để chúng ở trong nhà và khóa cửa lại thôi. You can't do that with children. Bạn không làm như vậy với con nít được. It's called child abuse. Cái đó gọi là lạm dụng trẻ em. Yeah. So you have to understand that it's going to be messy for about 20 years. Cho nên bạn phải hiểu là nó sẽ lộn xộn trong vòng 20 năm đó. And you got 3 children, but 60 years. Gia đình chúng tôi có 3 con là lộn xộn. I only got one, so it's 20. How many have got 5 children? Ở đây có ai có 5 con không ạ? Okay, so just you have to mentally make that adjustment that my life is going to be a bit because I have children. Cho nên chúng ta phải tự chuẩn bị tinh thần tâm lý của chúng ta là cuộc đời chúng ta nó sẽ lộn xộn bởi vì chúng ta And có con my cái. discipline is not so I can have a quiet life. It's so that they can live as a productive, healthy adult in the future. Cái vấn đề kỷ luật không phải là để chúng ta có một đời sống yên ả thoải mái, nhưng mà là làm sao để cho con cái chúng ta sống một đời sống hiệu quả trong tương lai của chúng ta. Turn to your neighbor and say, "Oh, this is not good news." Nói với hàng xóm, người bên cạnh chúng ta là, ôi cái này không phải là tin tốt lành rồi. Tell your neighbor. Nên nói với người bên cạnh đi, đây không phải là tin tốt Say, rồi. wow, I want to be encouraged and now I'm depressed. Tôi đến đây để được khích lệ, nhưng mà bây giờ tôi lại trở nên căng thẳng hơn. Okay, so when we're thinking about discipline, we've got a long view in mind. Cho nên khi mà nói về kỷ luật, chúng ta phải có một tầm nhìn dài hạn ở phía trước. So let's look at my example of the morning routine at my house. Bây giờ quay lại cái ví dụ của gia đình của tôi. There are a few reasons why this must be achieved. Có một số lý do tại sao cái việc này phải thực hiện được, phải cải One thiện. is peacefulness. Một đó là cái sự bình an trong nhà. But also when she grows up, nhưng mà cái điều thứ hai đó là khi mà con cái của chúng tôi lớn she has lên, to know how to go to work on time. con phải biết cách làm sao để đi làm đúng giờ. How to manage her timing in the morning. Phải quản lý thời gian của mình vào How buổi to sáng. organize her things. Phải tổ chức mọi việc như thế nào. If I let her live any old how,
Bởi vì nếu mà tôi cứ để cho con mình cứ thích sống như thế nào thì sống. No one will want to employ her or marry her. Không ai muốn tuyển dụng con của tôi Right. hoặc là muốn cưới nó đâu, They say, đúng không? that girl is trouble. Người ta sẽ nói là Stay away. đứa con gái đó lộn xộn, nó ném nó ra. I'm training Tôi her. đang huấn luyện con của mình, I'm disciplining tôi kỷ her luật con của mình so that she can be a successful adult. để nó có thể trở nên một cái người trưởng thành thành công. That's your job. Đó là công việc của các bà That's mẹ ở my đây, job. là công việc của tôi. That's called parenting. Đó là gọi là nuôi dạy con đó đấy, quý phụ huynh, Right? đúng không ạ? Say yes. Yeah. So, how many of you want your children to be a failure? Bao nhiêu người trong chúng ta muốn con mình là một sự thất bại đây? Of course not, Dĩ lah. nhiên không phải, đúng không? How many of you want your children to go to jail? Bao nhiêu người muốn con mình vô tù? Oh, so we have to train them, right? Cho nên We chúng ta have phải to huấn luyện teach con, them. đúng We không? have to Phải dạy help dỗ, them. phải giúp đỡ, We have to socialize them. phải cho con liên kết xã hội. How many of you want your children to have a good job when they grow up? Bao nhiêu người muốn con mình có việc làm tốt khi That's trưởng a thành? yes. You can put your hand up for Phải that giơ one. tay mạnh lên, đúng không? How many of you want them to have happy marriages when they Bao nhiêu grow người up? muốn con cái chúng ta có một cái hôn nhân hạnh How phúc? many of you want them to have good mental health? Bao nhiêu người muốn con cái chúng ta có một cái đời Right. sống tinh thần khỏe mạnh? So discipline Cho nên kỷ luật and training và huấn luyện is going to help achieve those goals. sẽ giúp chúng ta đạt được những mục So tiêu như you must vậy. remember that. Phải nhớ cái điều này. So it should be firm, fair, and friendly. Chúng ta phải nhớ, chúng ta phải chắc chắn chắc chắn phải thân thiện, phải công bằng. And discipline should never be a surprise. Và cái kỷ luật không bao giờ là một cái điều ngạc nhiên cho con của chúng ta. Some of you get angry and then you just boom, Một số người trong chúng ta là khi mà tức giận là tát một cái bóp, and your child's shocked, và con của chúng ta là rất bất ngờ, rất sốc. or you throw something, Hoặc là chúng ta ném cái gì đó vào or con, you yell at them. hoặc là hét vào mặt con. They're shocked. Các con rất là bất ngờ, rất là sốc. For the sensitive child, Đối với những đứa trẻ nhạy cảm, you will destroy them. bạn đang hủy hoại chúng đó. Don't do that. Đừng làm điều này. Discipline should never be a surprise. Kỷ luật không bao giờ là nên là một cái điều bất ngờ cho Now, con cái. when my girl was little, Khi mà con của tôi còn nhỏ, I had a cane. tôi có một cái roi, The cane lived on top of the refrigerator. và tôi để nó ở trên cái tủ lạnh. Yeah, that's where it lived. That was its house. Đó là nhà của cây roi. And I would say, she was, Tôi sẽ chỉ cho con sẽ I'd say, Mama asked you once. tôi nói là mẹ nói với con một lần I look. và mẹ nhìn lên đó. Mama asked you twice. Mẹ nói con 2 lần, I start walking. mẹ bắt đầu bước tới. Mama get to 3. Mà mẹ nói tới lần thứ 3, Hello. hello. No surprise. Không có ngạc nhiên. She knows it's there. Con gái tôi biết có cây roi ở đó I'm looking. và biết là tôi đang nhìn lên đó, I'm walking. và tôi đang đi tới chỗ đó. Hello. Hello. My daughter said this to me once. Con gái nó từng nói với tôi điều này. She said, Mom, I'm going to hit you because you hit me. Con sẽ đánh mẹ đó tại vì mẹ đánh con. You hit me with that thing. Mẹ đánh con với cái đó. She was about 4 years old. Lúc đó con tôi 4 tuổi. I said, no, I don't hit you. Tôi nói là không, mẹ không có đánh con. She said, yes, you do. Nhưng mà mẹ có mà. I said, no, I discipline you. Mẹ kỷ luật con. She looked at me and said, Hả? I said, it's no surprise. Tôi nói là không có ngạc nhiên. I give you one. Mẹ nói với con một I lần. give you twice. Mẹ cho con cơ hội thứ 2. You made a choice Và con đã đưa ra cái lựa to chọn carry on. để cứ tiếp tục cái việc đó. I must discipline. Cho nên mẹ phải kỷ luật. I'm not hitting you. Mẹ không có đánh con. Hitting is Đánh là như vậy with no warning. mà không có cảnh báo gì hết. This one is no surprise. Cái này không có ngạc nhiên. She looked at me like, I don't think so. Lúc đó là nhìn tôi đó, con không nghĩ vậy đâu. I said, but you don't have to have that one. Nhưng mà tôi nói là nhưng mà con không cần phải có cái đó, đúng không? I said, do what I ask you to the first or second or even the third time. Vậy thì con hãy làm khi mà mẹ nói lần đầu tiên hoặc lần thứ 2, thậm chí là lần thứ 3. But if we get to 4, over and out. Nhưng mà nếu mà phải đợi tới lần thứ 4 là hết chuyện rồi. She looked at me and she said, okay.
Mà con gái nhìn tôi nói ok. So my daughter is trying to work out, is this reasonable? Is it fair? My daughter is very smart. Okay? Con gái tôi rất Very là smart. thông minh và nó cứ đo lường xem là cái này có công bằng không. After a while, I only got to Sau like một ballet. sau một thời gian huấn luyện thì tôi chỉ như vậy thôi. She said, okay, I'm going to the bath, I'm going. Rồi con đi đây, con đi toilet liền đấy. Why? Because she knows this won't hurt. Bởi vì con gái tôi biết là cái này đau When đó. you use this one, you cannot be angry. Khi mà bạn sử dụng cái này là bạn không có được Because you nổi will giận. not stop. You're like beating the cake. Bởi vì nếu mà bạn nóng giận là bạn sẽ không dừng lại được, giống như là bạn đang And you must do it on the soft part. Và bạn phải đánh vào cái phần mềm á. Some of you got very soft part. Not on their hands, their face, not where soft. Không có phải đánh vào mặt, vào tay, vào người. Just once. Chỉ một lần thôi. Và Enough to say, hey, stop it. đủ để nói với lại con là rồi đủ But rồi if nha. you're angry, Nhưng mà nếu mà chúng ta giận and you dữ do that, you're like, thì bạn sẽ cứ Not như good. vậy. Không tốt, not good, không tốt, not right. không đúng. So sometimes Cho nên thỉnh thoảng I'm doing my ballet, tôi sẽ giống như múa ballet với con vậy đó. but I'm angry. Nhưng mà tôi rất là giận. I said, I'll come back. Tôi nói là mẹ sẽ quay lại I đó. go to my kitchen. Tôi đi vào trong nhà bếp. Oh Jesus, help Ôi me. Chúa Giêsu ơi, giúp đỡ con, xin hãy giúp đỡ con. And I come back in. Rồi tôi quay trở lại. I'm ready. Rồi đây. She looked at me like, really? I'm like, yes. So what am I saying? It's not, discipline should never be a surprise. Điều tôi đang muốn nói với quý phụ huynh đó là Right. kỷ luật không nên là một điều The bất ngờ với con. consequences should be clear. Cái hậu quả phải rõ ràng. The system should be clear. Cái hệ thống của chúng ta phải rõ Now, ràng. if you don't want to use the cane, Nếu mà chúng ta không muốn sử dụng It's cái okay. roi cũng không sao cả, it's okay. không sao hết. You have to find your way for your family. Bạn hãy tìm một cái cách cho cái gia đình của mình. But you must have a consistent system. Nhưng mà bạn phải có một cái hệ thống nhất quán. We say in English, it's the certainty, not the severity. Ở trong tiếng Anh chúng tôi nói đó là cái sự chắc chắn chứ không phải là cái tính nghiêm trọng của nó. So some of you might use time out. Một số người trong các bạn sẽ là đứng quay mặt vào tường. Some of you might take the handphone. Một số bạn có thể là Some tịch thu of điện you thoại. might switch off the Wi-Fi. Hoặc là một số bạn gỡ luôn cái wifi ra. Surprise! All right, whatever it is, it must be consistent, and your child know what the consequence is. Thì các bạn phải làm một cách rất là nhất quán và con của bạn phải biết là cái hệ quả nó là gì. Yeah? Are you understanding what I'm saying? Các bạn có hiểu được cái đây không ạ? This takes time. Cái này mất rất nhiều thời gian. T-I-M-E. Time. Thời gian. It's much faster just to whack them and go. Khi mà chúng ta đánh con á, và bỏ đi thì nó nhanh hơn nhiều. So sometimes you got to make time to discipline. Cho nên là chúng ta cần rất nhiều thời gian để kỷ luật con cái. Yeah, and so you don't make your day so busy, your schedule so packed, your commitment so tight that you don't have time when your children are in that growing phase. Cho nên các ba mẹ hãy đừng khiến cho lịch trình của mình quá bận rộn, có quá nhiều sự cam kết khác nhau để mình không còn thời gian cho con cái trong cái giai đoạn mà con cần phải được phát Sometimes triển. these things take a long time. Bởi vì những cái điều này đôi khi nó mất rất nhiều thời gian. You look up, Bạn nhìn lên, you reach up, you grab bạn hướng it, lên cái roi you administer, và bạn thực hiện you put it back, và đặt nó lên lại you pray, và bạn cầu nguyện you dry the tears. rồi lắm. Wow, it takes a long time, Mất rất là nhiều thời gian. right? It's easier to go, stop it! Nó sẽ Sorry. cái việc đó mất nhiều thời gian hơn là chúng ta sẽ nói dừng lại. But it's not good. Nhưng mà cái điều đó không tốt. Alright, so think about the certainty, not the severity. Nên chúng ta phải nghĩ đến cái khía cạnh của cái sự ổn định chắc chắn hơn. And if you can discipline without your own anger, và nếu mà chúng ta kỷ luật mà không có cái sự giận dữ, it will be a lot more effective. thì nó sẽ hiệu quả hơn rất nhiều. So we recently had a situation with our daughter. Gần đây chúng tôi lại có một tình huống khác Now với con she's gái của mình. 14, we do not use the stick anymore. She's a big girl now. Bây giờ là con 14 tuổi cho nên là chúng ta không có dùng roi nữa. So we have to sit her down and explain. Chúng ta phải cho con ngồi xuống giải thích. She was very unhappy. Con rất là không có vui.
So my husband said very calmly, Chồng của tôi thì nói rất là điềm tĩnh. this is our decision. Đây là quyết định của ba This is mẹ. not going to change. Cái này sẽ không có thay đổi. This is what you must do. Đây là điều mà con phải làm. And if you cannot, Và nếu mà con không thể, I'll be taking your handphone for 24 hours. thì ba mẹ sẽ lấy điện thoại của con trong Nào. 24 tiếng. For a teenager, that is like death. Đối với lại mấy bé tuổi teen thì nó giống như là She said, you can't take my phone because I need it for school. ba không lấy điện thoại con được đâu, tại vì con cần cái đó để học. My husband said, I'll call the school. Sorry. I will call the school. Chồng tôi nói là ba sẽ gọi cho trường. I will let them know that you don't have your handphone. Ba sẽ báo với trường là con không có điện thoại. She said, you can't do that. Con gái tôi nói ba không làm gì được. I said, I can do anything. Ba nói là ba làm được tất cả mọi thứ. So she looked at him. Rồi con gái nhìn ba. He looked at her. Và ba nhìn con gái. And it was very quiet. Và rất là yên lặng. For about a minute. Trong 1 phút. He just looked at her. Chồng của tôi chỉ nhìn con gái. She looked at me. Rồi con nhìn lại ba. I'm thinking, shall I call the police? Tôi cứ nghĩ là hay là tôi gọi công an đi. And you could feel the in the room, you know, the tension, like. Tôi cứ cảm giác cái sự căng thẳng đó. And she looked at him. Rồi con gái nhìn ba. And he looked at her. Rồi ba thì nhìn con gái. Then finally she said, you're not going to change, are you, Dad? Rồi con gái nói là ba không thay đổi hả ba? He said, no, I'm not. Trong đó là không thay đổi. Confirmed. This is what I'm going to do. Đây sẽ là điều mà ba làm đó. She looked a little bit. She thought a bit. She said, okay. Sau đó cuối cùng là con gái tôi nói ok. No screaming. Không có phải la hét gì hết. She did what she needed to do. Và con gái phải làm đúng cái điều mà con Was cần she làm. unhappy? Oh yes, very unhappy. Con gái lúc đó có vui, không có vui không? Rất là khó chịu, bực bội. But she got over it. Nhưng mà cũng qua thôi. My husband kept, hey, would you like some lunch? You know, being very chip friendly. She was like, you know, she doesn't want to talk to the father. Chồng của tôi thì hỏi là, hey, con đi ăn trưa với ba không? Con gái cứ ngoe ngoại khó Then he chịu. said, oh, you look so nice today. Chồng của tôi khen là, hôm nay con mặc quần áo Eventually, she couldn't. He was so friendly nhưng mà bởi vì là chồng tôi rất là thân thiện and so firm và cũng rất là cứng rắn and so fair. và cũng rất là công bằng. She was like a hot air balloon. Con tôi như quả khinh khí cầu mà đã xì hơi xuống. Problem solved. Giải quyết được vấn đề. That night in the bedroom, Lúc đó vào đêm đó ở I look at him. I say, "You're the man. You're the man." Anh rất là giỏi. I know, right? Tiếng Anh giỏi mà. He was very proud of himself. Chồng tôi rất là tự hào về bản thân của mình. I said, "Hey, hello, pride goes before a fall. Be careful." But you know, it was really interesting watching the dynamic. Thực sự rất là thú vị khi mà chúng tôi xem những cái sự khác biệt khác nhau ở trong nhà. You know, since that occasion, Và từ cái lần đó xảy ra như vậy, she's a lot quicker to agree. Con gái của chúng tôi được đáp ứng nhanh hơn. It was almost like a battle of the wills. Who's going to win? Giống như là một cái cuộc chiến giữa những cái ý chí xem là ai. She's too old to reach for the, you know, too old for that now. Bây giờ là con gái chúng tôi đã. Bye friends. See you later. Con gái chúng tôi đã quá lớn để tôi có thể áp But dụng the cái good kia rồi. thing was there was no shouting. Nhưng mà cái điều tốt đó là chúng tôi không There có was la no hét, screaming. không có la, không có hét, There was no name calling. không có gọi tên nhau, There was no shaming. cũng không có làm cho nhau xấu hổ. The relationships remained intact. Cái mối quan hệ vẫn được ổn định. And we were able to quickly move on from what could have become a very difficult situation. Và chúng tôi đã có thể cải thiện và từ cái tình huống xảy ra là rất là khó khăn. Whatever you use, it must be very consistent and very clear to the child what the process is. Cho nên chúng ta phải làm rất rõ ràng với con cái chúng ta những cái quy định, những cái quy trình nó như thế So nào. let's go to the next slide and I Chúng will ta sẽ give đi qua slide tiếp theo. 4 more things. Có 4 điều. When nữa. you're thinking about discipline, Khi mà các bạn suy nghĩ về những cái vấn đề kỷ luật, you must think about, can I enforce my discipline? chúng ta phải tự hỏi bản thân là chúng ta có thể thực thi cái điều đó hay không. Because I've been using screaming and yelling to get what I want. Bởi vì tôi đã từng la hét để mà đạt được cái điều mình mong muốn. But now I'm going to put in some kind of
system. Nhưng bây giờ là tôi phải thiết lập lại một cái hệ thống But mới. can I actually enforce it? Nhưng mà thực tế là tôi có thể thực thi được không? So I was a bit surprised when my husband said he will take the hand phone. Tôi khá là bất ngờ khi chồng tôi nói là sẽ tịch thu cái điện thoại. I said, what are you going to do if she doesn't give it to you? Tôi hỏi chồng là anh làm sao nếu mà nó không chịu đưa anh? Are you going to snatch it off her? Like, what was the điện thoại plan? của con không? He said, no, she will give. I know she will. Nhưng mà chồng tôi nói là anh said- biết là con sẽ đưa. I said, but really, if she didn't, what you going to do? Nhưng mà tôi nói là nếu mà thật sự nó không đưa thì anh làm gì? He said, well, I think that I would probably ground her, but he said, I'm pretty sure she'll give it to me. I said, okay. Chồng tôi nói là chắc là tôi He was sẽ right. cứng rắn hơn, nhưng mà anh tin là con So sẽ đưa. you have to think about your child. Nên bạn phải suy nghĩ về con của mình. What you think you can enforce. Bạn nghĩ là cái điều gì có thể thực thi được với con của mình? So some people say things like, you're never going to watch television again. Một số người nói là không có cho coi tivi nữa nha. And that's a bit silly, isn't it? Cái điều đó rất là khờ đúng không? Yeah, you're never going to go out playing with your friends ever again. Một số người lại hù dọa con là con sẽ không được đi ra ngoài chơi với bạn bè nữa. It's a silly thing. You can't enforce that because of course they're going to go play with their friends. Điều đó không có khả thi, không có thực hiện được, bởi vì chắc chắn là con sẽ vẫn coi tivi. So one of the reasons I like the stick cho nên là một trong những lý do mà tôi thích cái que, cái roi. is quite straightforward. It's easy to administer. Once it's done, it's over, and I can enforce it. Bởi vì là nó khá là rõ ràng như vậy, và một khi là thực hiện chỉ một lần thôi và xong. The second thing there is choose only what you are really committed to. Điều thứ hai về cái vấn đề kỷ luật đó là hãy lựa chọn cái gì mà bạn thực sự cam kết thực hiện. The way I discipline my child Cho nên cái cách mà tôi kỷ luật con của mình may be different to the way Pastor Lydia disciplines her children. có thể khác với cách mà Lydia kỷ luật con của cô ấy. So, but she knows her children and I know my child. Nhưng mà bởi vì Lydia biết con của cô ấy và tôi tự biết con của mình. So I have to make sure that this is something that I am convinced about. Cho nên tôi phải đảm bảo đây là cái điều mà tôi được thuyết phục để làm. That I'm committed to. Và tôi cũng cam kết để làm. And I'm not just doing it because everybody else is doing it. Tôi không làm bởi vì là ai cũng làm vậy hết. Right? For some children, the handphone may not be a consequence that means anything to them. Đối với một số đứa trẻ thì cái điện thoại không phải là cái hệ quả quá lớn, nó không có ý nghĩa nhiều đối với For con. some children, the stick may not help. Đối với một số đứa trẻ thì cái roi cũng không giúp luôn. You have to pray and think and see how, we say in Singapore. Các bạn phải cầu nguyện, phải lắng nghe Chúa và phải thực sự là quyết định xem là đâu là cái cách mà mình phải The tiếp cận next con one của is, mình. can you endure it? Cái điểm thứ ba đó là bạn có thể chịu đựng được không? So if you're going to lock your child in their room, Nếu như mà bạn nhốt con của mình vô cái phòng and they're going to scream all day, và nó sẽ cứ la hét suốt cả ngày như vậy, can you put up with that? bạn có thể chấp nhận được không? It's a good question to ask. Đó là câu hỏi tốt để tự hỏi bản thân, đúng không? Can you manage that? Bạn có thể tự quản lý cái điều đó được không? Chấp nhận được không? You know, I don't like putting my child in the room and locking the door because I can't see what's going on. Tôi không thích cái việc mà nhốt con của mình ở trong phòng bởi vì tôi không có quan sát được nó đang làm gì. My friend's child climbed out the window. Bạn của tôi, con của bạn tôi là leo qua cửa sổ luôn. Yeah. Seriously, climbed out the window. Thật sự là trèo So, qua cửa sổ. you know, I think you have to think through. Don't discipline in anger. Cho nên là bạn phải thực sự suy nghĩ rất kỹ. Don't Từng be kỷ luật screaming, trong cái sự kiện. I will lock you in your room forever. Đừng có kỷ luật con trong lúc giận dữ và nói những điều như Think là about nhốt what con you're xuống ở doing. trong phòng luôn. Phải suy nghĩ về điều mình làm. Think about, can I endure the punishment that I'm giving? Chúng ta phải thực sự xem là chúng ta có chịu đựng được cái hình phạt mà chúng ta đưa cho con của chúng ta hay không. And the last one is, Và cái điều cuối cùng đó là there are no shortcuts. không có đường tắt. This is going to take time. Chắc chắn là sẽ mất thời I gian. said it before, I'll say it again. Disciplining your children Tôi đã nói rồi và bây giờ tôi nhắc lại, in đó a là kỷ luật con methodical, cái. in a very methodical, systematic way takes time. Khi mà chúng ta kỷ luật con cái và giáo dục con cái là nó sẽ mất thời gian. And they may take 2 or 3 or 4 weeks before they change.
có thể mất 2 thậm chí 3 hoặc đến 4 tuần trước khi con của chúng ta thực sự Because thay they're đổi. waiting to see if you're serious. Bởi vì nó chờ để xem là bạn có thực sự nghiêm túc That's a không. bit of a challenge, isn't it? Đó là một thách thức đúng không? So our breakfast situation, Cho nên cái tình huống mà quy trình buổi sáng của gia đình it tôi took a month or so to fix that problem. mất chắc khoảng là 4 tuần đến 1 tháng để có thể cải thiện. It took a lot of patience. Nó đòi hỏi rất là nhiều sự kiên nhẫn. It took a lot of reinforcement. Phải có nhiều phải thực thi củng cố. Because it was really hard for my girl. Bởi vì thực sự nó rất là khó cho con cái của chúng tôi. Alright, so I want you just to take a moment. If you're online, you can have a toilet break. Tôi muốn các bạn sẽ có vài giây phút giải lao. Nếu các bạn If you're here in the room, đi vệ sinh chẳng hạn. I want you to just take 2 minutes and have a talk to your neighbor about some of the things I've said so far. What you think is doable, not doable, your initial reactions. Then I'll come back and do some more things. Okay, so 2 minutes just to chit chat a little bit. Bây giờ 2 phút thôi, các bạn có thể trò chuyện với người bên cạnh để nói là những cái điều nãy giờ bàn với nhau phản hồi lại những điều mà tôi chia sẻ nãy giờ, là có cái gì khả thi cho bản thân của mình, điều gì có thể thực hiện được, hoặc có những câu hỏi gì không. 2 phút, sau đó tôi sẽ quay trở lại để nói tiếp với các bạn. So just 2 minutes, have a 2 little phút chit thôi chat. chúng ta sẽ giao tiếp ngắn với nhau ở tại đây. Còn ở trên Zoom thì các anh chị em có thể giải lao một xíu.